Keo dẻo Baby 3 các bạn ơi, ngày hôm nay chúng ta cùng nhau ăn thử nó nha. Đây các bạn ơi, và chúng ta có keo dẻo Baby 3 đây nha. Trong này có nước sốt nữa các bạn này. Cũng thơm và hấp dẫn đấy các bạn ơi, mời tất cả mọi người nha. Bên trong này thì có sốt trái cây màu đỏ này các bạn này. Mình sẽ xé ra cái lớp sốt cho các bạn xem nha. Cái sốt ở trong rất là ngọt các bạn ạ.